មែនចាកាលមុនយើងលាងតាចាំមិនវានេះមែនអានេះវាចាប់ដីច្រើនមែនឡើងហើយច្រើនហ្នឹងហ៎ទៅមកនៅឥឡូវសោះហើយដល់កហើយចឹងគេក៏អត់ប្រើក្នុងបាទគាត់ចេញគាត់នៅក្រៅtăng này ở đấy à để bơi tiền đâu à đó tiếng bơi tiền đâu à đây tiếng bơi tiền đâu à tăng tiền đâu à đây ở đây à thòm đá à ta nó đọc vì vơ trắng cầm lang tất với hô chẳng này đây mà đây này hô tích tích đây mà này ở bây dân đại trắng vì stea nên đằng thay vì stea stea mong vì đám thà mong stea mong từ vô cắt từ vô cháu stea đại rồi anh nước đây bàn du dương môn này vậy tới bây là bỏ nó viện trình đã hay